Chào mừng các anh chị và các bạn quay lại kênh Kim Chi nói về đời sống và ẩm thực tại Hàn Quốc. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm món kim chi với dưa leo. Thì để chuẩn bị cho cái món kim chi này thì chúng ta có dưa leo nè, hẹ nè, củ hành nè, gừng. Nguyên liệu để làm món kim chi dưa leo này mình có để ở cái bảng phía trên, thì các anh chị và các bạn có thể dùng tham khảo. Chúng ta sẽ cắt cái dưa leo này thành 4 khúc bằng nhau. Mình sẽ dùng cây kẹp này để cố định trái dưa leo, để cắt cho trái dưa leo thành những cái đoạn bằng nhau nha các bạn. Chúng ta sẽ cắt như thế này. Chở cái bề qua đây. Trái dưa leo chúng ta cắt dưới khoảng chừng 2 cm và nó có cái mặt chữ thập rất là đẹp. Và đây là phần dưa leo mình đã cắt xong thành cái hình chữ thập và chừa ở dưới là độ khoảng 2 cm. Bây giờ mình sẽ nấu nước muối và ướp dưa leo này trong vòng khoảng 1 tiếng. Và đây là cái nước đã sôi, mình nấu khoảng 5 cốc nước sôi nha các bạn. Mình sẽ cho vào đó khoảng 1/2 cốc muối. Phải quậy cho muối đều lên. Chúng ta sẽ ướp dưa leo trong cái nước nóng như vậy khoảng độ 1 tiếng, và trong thời gian đó chúng ta sẽ chuẩn bị những cái nguyên liệu khác nha các bạn. Chúng ta sẽ cắt cái phần hẹ này, nó có độ dài khoảng 1 đến 1,5 cm và bỏ vào cái gia vị ướp cho cái món kim chi nha các bạn. Ở đây mình sẽ cắt cái củ hành này, để chỉ cần cắt nhỏ ra thôi, mình sẽ bỏ vào mình quay chung. Sau đây mình sẽ pha bột gạo để bỏ vào cái phần gia vị cho món kim chi dưa leo của mình. Ở đây thì mình có 1 cốc nước nha các bạn. Đây thì mình có 1 cốc nước. Mình sẽ cho vào đây khoảng 2 muỗng bột gạo. Và mình sẽ quậy đều lên như thế này. Ở đây là mình sử dụng bột gạo. Các anh chị và các bạn có thể thay thế bằng bột nếp cũng được. Và nếu như mà nhà mình có cơm trắng thì mình bỏ cơm trắng vào mình quay chung cũng được nữa. Cái đó là tùy theo cái sự lựa chọn của các anh chị và các bạn. Sẽ quậy cho cái phần bột gạo này nó sôi lên. Đây là cái phần bột gạo của chúng ta, nó đã chín và sền lại, là chúng ta tắt bếp nha các bạn. Đây là cái phần dưa leo mà chúng ta ướp được khoảng nửa tiếng các bạn. Mình sẽ chở qua cho nó đều. Vậy thì chúng ta sẽ ướp cho nó đều hơn, nó thấm muối đều hơn. Để thêm khoảng nửa tiếng nữa. Và sau đây chúng ta sẽ làm cái phần gia vị bỏ vào ướp cái món kim chi này nha các bạn. Mình sẽ cho vào củ hành. Mình sẽ cho vào củ hành mình đã cắt nhỏ rồi. Sau đó mình sẽ cho vào gừng mình đã sắc nhỏ rồi các bạn. Mình sẽ cho vào khoảng 1 muỗng tỏi. Và mình cho vào khoảng 2 muỗng tôm muối. Mình sẽ cho vào khoảng 2 muỗng nước mắm Hàn Quốc.
Còn đây là nước mơ ngâm đó các bạn, nếu như mà các bạn không có, các bạn có thể thay thế bằng đường cũng được. Thì mình cho vào khoảng độ 2 muỗng nước mơ ngâm. Và tiếp theo mình sẽ cho vào ớt bột. Thì ớt bột này mình dùng khoảng độ 1 hấp ớt bột nha các bạn. Đây là cái phần bột gạo mình đã nấu và mình để nguội rồi nha các bạn. Thì mình xin nhắc lại là nếu như mà các bạn có cơm trắng thì các bạn có thể dùng khoảng 2 muỗng cơm trắng, các bạn xay chung cũng được. Hoặc là các bạn có bột nếp á, các bạn xài bột nếp cũng được. Mình có bột gạo cho nên mình xài bột gạo. Tiếp theo mình sẽ cho cái bột gạo mình đã để nguội rồi. Sau đây mình sẽ dùng máy xay, mình xay đều các cái hỗn hợp này lên với nhau. Thì đây là cái phần dưa leo mà mình đã ướp. Sau khi khoảng 1 tiếng thì mình sẽ kiểm tra cái dưa leo mà mình ướp là đến khi nào mà mình cảm thấy được thì bằng cách này. Các bạn cứ lấy nè, các bạn thấy không đó, các bạn lấy một gốc của nó, các bạn bẻ ra nè đó, như thế này nè, cái này cũng vậy nữa đó. Nó đều chúng ta bẻ ra như thế này là nó đều hả ra hết rồi các bạn đó. Thì là cái dưa leo mình ướp là đã được rồi. Thì bây giờ mình sẽ để cái phần dưa leo này là cho ráo nước, rồi mình sẽ cho cái gia vị vào. Mình sẽ cho vào trong rổ cho nó ráo nước nè. Và đây là cái phần gia vị mà chúng ta đã xay ra. Các bạn mình sẽ cho vào đó hẹ nè. Dùng tay mình ấy cho nó đều luôn. Hồi nãy mình có bỏ nước cái bột gạo vào đó các bạn thấy không, cái gia vị nó sệt sệt như nè, nhìn rất là ngon. Mình sẽ cho vào cái phần dưa leo mình đã để ráo, mình sẽ cho vào cái phần dưa leo mình để ráo nước rồi nha các bạn. Chúng ta sẽ ướp như thế này các bạn. Chúng ta sẽ ướp như thế này, mình mở cái phần chữ thập ra như thế này mà mình nhét cái gia vị đều vào trong thôi, như thế là được rồi. Rất là đơn giản. Còn ở ngoài này chúng ta chỉ cần chét như thế này cho nó thấm gia vị thôi là được rồi. Để làm tương tự với những cái phần dưa leo còn lại.
Và thấy là mình đã hoàn thành xong món kim chi dưa leo. Mình xin chân thành cảm ơn các anh chị và các bạn đã theo dõi chương trình của nhà mình. Sau khi mình ướp gia vị xong thì mình để ở ngoài khoảng 1 đến 2 ngày thì mình có thể ăn được. Và mình bỏ vào trong tủ lạnh và mình xin kết thúc video chia sẻ cách làm kim chi dưa leo của mình tại đây. Xin chân thành cảm ơn sự theo dõi của các anh chị và các bạn. Chúc các anh chị và các bạn ngon miệng với món kim chi dưa leo. Xin cầu chúc sức khỏe và mọi điều may mắn tốt đẹp luôn đến với các anh chị và các bạn. Hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.